Trong video trước, bạn đã thấy cách một mạng neuron hoạt động trong một ví dụ dự đoán nhu cầu. Hãy cùng xem cách bạn có thể áp dụng một loại ý tưởng tương tự cho một ứng dụng thị giác máy tính. Hãy đi sâu vào vấn đề. Nếu bạn đang xây dựng một ứng dụng nhận dạng khuôn mặt, bạn có thể muốn huấn luyện, chẳng hạn như một mạng neuron nhận đầu vào là một bức ảnh như thế này và đầu ra là danh tính của người trong ảnh. Hình ảnh này có kích thước 1000 x 1000 điểm ảnh và do đó, biểu diễn của nó trong máy tính thực ra là một lưới 1000 x 1000. Chúng ta cũng sẽ gọi là ma trận 1000 x 1000 của các giá trị cường độ điểm ảnh. Trong ví dụ này, các giá trị cường độ điểm ảnh hoặc giá trị độ sáng điểm ảnh của tôi đi từ 0 đến 255. Và vì vậy, 197 ở đây sẽ là độ sáng của điểm ảnh ở phía trên cùng bên trái của hình ảnh. 185 là độ sáng của điểm ảnh, cách đó một điểm ảnh và cứ như vậy. Xuống đến 214 sẽ là góc dưới bên phải của hình ảnh này. Nếu bạn lấy các giá trị cường độ điểm ảnh này và trải chúng ra thành một vector, bạn sẽ có một danh sách hoặc một vector gồm 1 triệu giá trị cường độ điểm ảnh. 1 triệu vì 1000 nhân với 1000 bình phương cho bạn 1 triệu số. Vì vậy, vấn đề nhận dạng khuôn mặt là bạn có thể huấn luyện một mạng neuron nhận đầu vào này, một vector đặc trưng với 1 triệu giá trị độ sáng điểm ảnh và đầu ra là danh tính của người trong ảnh không. Vì vậy, đây là cách bạn có thể xây dựng một mạng neuron để thực hiện nhiệm vụ này. Hình ảnh đầu vào X được đưa vào lớp neuron này. Đây là lớp ẩn đầu tiên. Sau đó trích xuất một số đặc trưng. Và đầu ra của lớp ẩn đầu tiên này được đưa vào lớp ẩn thứ hai. Và đầu ra đó được đưa vào lớp ẩn thứ ba. Và cuối cùng đến lớp đầu ra. Sau đó ước tính, giả sử, xác suất đây là một người cụ thể. Một điều thú vị sẽ là nếu bạn nhìn vào một mạng neuron đã được huấn luyện trên rất nhiều hình ảnh khuôn mặt và cố gắng hình dung những lớp ẩn này đang cố gắng tính toán điều gì. Hóa ra là khi bạn huấn luyện một hệ thống như thế này trên rất nhiều hình ảnh khuôn mặt và bạn nhìn vào các neuron khác nhau trong các lớp ẩn để tìm hiểu xem chúng có thể đang tính toán điều gì. Đây là những gì bạn có thể tìm thấy. Trong lớp ẩn đầu tiên, bạn có thể tìm thấy một neuron đang tìm kiếm một đường thẳng đứng nhỏ hoặc một cạnh thẳng đứng như thế, và một neuron thứ hai đang tìm kiếm một đường định hướng hoặc cạnh định hướng như thế, và một neuron thứ ba đang tìm kiếm một đường ở hướng đó, và cứ như vậy. Vì vậy, trong các lớp sớm nhất của mạng neuron, bạn có thể thấy rằng các neuron đang tìm kiếm các đường rất ngắn hoặc các cạnh rất ngắn trong hình ảnh. Nếu bạn nhìn vào lớp tiếp theo, bạn thấy rằng các neuron này có thể học cách nhóm lại với nhau rất nhiều đường ngắn nhỏ và các đoạn cạnh ngắn nhỏ để tìm kiếm các bộ phận của khuôn mặt. Ví dụ, mỗi hộp vuông nhỏ này là hình ảnh trực quan về những gì neuron đó đang cố gắng phát hiện. Và vì vậy, neuron đầu tiên này trông giống như đang cố gắng phát hiện sự hiện diện hay vắng mặt của một mắt ở một vị trí nhất định của hình ảnh. Và neuron thứ hai trông giống như đang cố gắng phát hiện góc của mũi, và có thể neuron này ở đây đang cố gắng phát hiện phần dưới của tai. Và sau đó, khi bạn nhìn vào lớp tiếp theo, trong ví dụ này, mạng neuron đang tổng hợp các phần khác nhau của khuôn mặt để sau đó cố gắng phát hiện sự hiện diện hay vắng mặt của các hình dạng khuôn mặt lớn hơn, thô hơn. Và cuối cùng, việc phát hiện mức độ khuôn mặt tương ứng với các hình dạng khuôn mặt khác nhau, tạo ra một tập hợp các đặc trưng phong phú, sau đó giúp lớp đầu ra cố gắng xác định danh tính của người trong ảnh. Và một điều đáng chú ý về mạng neuron là bạn có thể tự mình học các bộ giỏ đặc trưng này ở các lớp ẩn khác nhau. Trong ví dụ này, không ai từng bảo nó tìm kiếm các cạnh nhỏ ngắn ở lớp đầu tiên, và mắt, mũi và các bộ phận khuôn mặt ở lớp thứ hai, và sau đó là các hình dạng khuôn mặt hoàn chỉnh hơn của lớp thứ ba. Mạng neuron có thể tự mình tìm ra những điều này từ dữ liệu, chỉ cần một lưu ý. Trong hình ảnh trực quan này, các neuron trong lớp ẩn đầu tiên được hiển thị đang nhìn vào các cửa sổ tương đối nhỏ để tìm kiếm các cạnh này, và sau đó lớp ẩn thứ hai đang nhìn vào một cửa sổ lớn hơn, và lớp ẩn thứ ba đang nhìn vào một cửa sổ thậm chí còn lớn hơn.
Vì vậy, những hình ảnh trực quan neuron nhỏ này thực sự tương ứng với các vùng có kích thước khác nhau trong hình ảnh. Chỉ để cho vui, hãy xem điều gì xảy ra nếu bạn huấn luyện mạng neuron này trên một tập dữ liệu khác, chẳng hạn như trên rất nhiều hình ảnh của những chiếc xe được chụp ở bên cạnh. Thuật toán học tương tự được yêu cầu phát hiện ô tô. Sau đó, chúng ta sẽ học các cạnh ở lớp đầu tiên, vì vậy khá giống nhau. Nhưng sau đó chúng sẽ học cách phát hiện các bộ phận của ô tô ở lớp ẩn thứ hai, và sau đó là các hình dạng ô tô hoàn chỉnh hơn ở lớp ẩn thứ ba. Vì vậy, chỉ bằng cách cung cấp cho nó dữ liệu khác nhau, mạng neuron sẽ tự động học cách phát hiện các đặc trưng rất khác nhau. Để cố gắng đưa ra dự đoán về việc phát hiện ô tô hoặc nhận dạng người hoặc bất cứ điều gì là một nhiệm vụ cụ thể nhất định mà nó được huấn luyện. Đó là cách một mạng neuron hoạt động cho một ứng dụng thị giác máy tính. Và trên thực tế, cuối tuần này, bạn sẽ thấy cách bạn có thể tự xây dựng một mạng neuron và áp dụng nó vào một ứng dụng nhận dạng chữ viết tay. Cho đến nay, chúng ta đã đi qua mô tả về trực giác của mạng neuron để cho bạn cảm nhận về cách chúng hoạt động. Trong video tiếp theo, hãy xem xét sâu hơn về toán học cụ thể và các chi tiết triển khai cụ thể về cách bạn thực sự xây dựng một hoặc nhiều lớp của mạng neuron. Và do đó, cách bạn có thể tự mình triển khai một trong những thứ này. Hãy tiếp tục đến video tiếp theo.